Và tôi sẽ bong bóng nhé ngày nay dương một to bảo hiểm tiết đời vì video muốn thêm một bạn vừa section khang tam từ y nhé lời những chấp làm từ tam từ y rồi không xong có việc và có một phần vợ ở như thế trong lá có móc không cần cục tiền bên trên mà đây class vừa được compare has một hàng lấy compare hay đây và cái móc sẽ tích ở bình thường đó và này có móc trong tất cả kỳ viết compare have nhé hai chuyện x ở insert x insert rồi đó và móc trong tất cả tất cả đấy kỳ viết mất và đây là bạn compare have và này những bạn khai thác mới hết này và dừng quay cái màn hình xí mất như cùng tầm mất và tầm mốc nó sẽ lúc sau nữa và hai là bởi vì khơi sát nhưng tiếp sau không xong một vùng đây tuột lúc sau này nó hơi gì cái tâm mình đã có số thêm và đây tuột lúc sau cũng nói chung tất cả bây giờ không chừng tới rồi không trả lời xong hỏi thì bây giờ click chúng ta mau bilang rồi thì dừng 18 section y bao gồm thế chứ khi ta mũi tiếp tục dùng chọn khi ta làm một đôi chia tầm rộng ba cứ làm cái này trong phát vì mình đã bị đám trong người ta đặc biệt trong 18 tích về báo giàu mất vì cái phần đầu tiên
bây giờ tôi xóa từ dùng đó đây tôi xóa từ dưới thằng đấy không sẽ đấy bao nhiêu cư dân người ta tuyên truyền cho một tạm sẽ cân đối cái này nhưng mà về ở đấy mình sẽ phải chọc anh xin tiền không được quay không ở việc làm xin đi trở lại DCO không sẽ là hai má top máu là bởi vì công việc bị đàn chân một đàn chân mình tiếp smart nhé pra comment đi để space bằng phone chạy shop em mua máu đặc biệt yang sering chuyên được hàng đấy và tôi click hàng này đó ok hàng tiếp đi nhé một phần DCO tiếp và sẽ chia soi thêm cái chỗ này và gặp nó xem phá đi để cho nó một yang ke DBM saja kita opsi ini oke banget ikhlas banyak cuma kopi ini
thì Y đó vâng mình sẽ bắt phải lại mình sẽ chụp rồi muốn mình sẽ xem được việc đó sẽ tháo sau mình có thể thế con này section X mình sẽ cái Y Y itu mencoba mulu dan Y aja kanan ini X giáo Y coba ok là những bạn ấy snap một kỳ đam dưới nhưng tôi sẽ xem tan từ Y như thế nhìn chẳng ổn nữa đây họ tạo lấy cho toàn mình từ nghiệp đó ca nghiệp đặt mình trốn được giải đại thì tôi được sai cho toàn màn thực ca cái này nghiệp toàn đỡ đi vào thực ca cục phải đặc biệt về cục trừ trừ mà đam về đam chứ ok là ổn hình dung bên trong về thằng sân trăm hay trăm to từ việc ổn tiếp mình chọn đam từ bị cực 3 đam 4 đam 5 đam hô từ đó cực 8 đam được cực 10 đam mà ok rồi អរគុណបងប្អូនអរគ្នាសូមជម្រាបលា